អង្គុយចុះអង្គជំនួយជំរះប្រកាសបន្តកិច្ចដំណើរការនីតិវិធីសំណាកាសំណាកានៅថ្ងៃនេះអង្គជំរះធ្វើសំណាកាស្ដាប់សកម្មកម្មសាក់សីស្ដាប់សកម្មកម្មអ្នកជំនាញវឿនវុទ្ធីកលាមជីសំណាកាកញ្ញាជាស៊ីហុងឡារីការអំពីស្ថានភាពវត្តមានអវត្តមានភាគីនិងបុគ្គលអង្គជំរះកោះអញ្ជើញឲ្យចូលរួមនៅក្នុងកិច្ចដំណើរការនៅសំណាកាថ្ងៃនេះសូមគោរពលោកប្រធានសម្រាប់សំណាកានៅថ្ងៃនេះកលាមជីកាត់សម្គាល់ឃើញថាគ្រប់ភាគីទាំងអស់នៃរឿងក្តីនេះមានវត្តមានដោយឡែកលោកនួនជាមានវត្តមាននៅបន្ទប់ឃុំខ្លួនខាងក្រោមសាលសំណាកានេះដោយលោកស្នាសុំលះបង់សិទ្ធមានវត្តមានដោយផ្ទាល់ពីបន្ទប់សំណាកានៅថ្ងៃនេះលិខិតលះបង់សិទ្ធរបស់លោកនួនជាបានប្រកល់ដល់កលាមជីរួចហើយអ្នកជំនាញដែលត្រូវមកផ្ដល់សេចក្តីកម្មបន្តបញ្ចប់នៅថ្ងៃនេះគឺលោកវឿនវុធីលោកមានវត្តមានរួចហើយនៅក្នុងបន្ទប់សំណាកានេះនៅថ្ងៃនេះមិនមានសាក់សិទ្ធបំរុងទេលោកប្រធានសូមអរគុណអរគុណកញ្ញាជាស៊ីហងជាដំបូងនេះអង្គជំរះសម្រាប់លើសំណើសុំរបស់ជនជាប់ចោតនួនជាជាមុនសិនអង្គជំរះបានទទួលលិខិតសំលះបង់សិទ្ធចូលរួមសមណការដោយផ្ទាល់ក្នុងបន្ទប់សមណការនេះរបស់ជនជាប់ចោតនួនជាចុះថ្ងៃទី14ខែធ្នូឆ្នាំ2016ដែលបានបញ្ជាក់ថាដែលគាត់មានបញ្ហាសុខភាពឈឺក្បាលឈឺចង្កេះមិនអាចអង្គុយយូរបានមិនអាចផ្ចង់អារម្មណ៍បានយូរនិងដើម្បីមានលទ្ធភាពចូលរួមសមណការនាថ្ងៃខាងមុខឲ្យមានប្រសិទ្ធភាពខ្លួនសំលះបង់សិទ្ធចូលរួមនិងមានវត្តមានដោយផ្ទាល់ក្នុងបន្ទប់សមណការនៅថ្ងៃទី14ខែធ្នូឆ្នាំ2016បានឃើញកំណត់ហេតុមានសុខភាពជនជាប់ចោតនួនជាដែលធ្វើឡើងដោយគ្រូពេទ្យប្រចាំការវិនិច្ឆ័យព្យាបាលថែទាំសុខភាពជនជាប់ចោតនៅអវតកចុះថ្ងៃទី14ខែធ្នូឆ្នាំ2016បានកត់សម្គាល់ពីស្ថានភាពសុខភាពរបស់លោកនួនជានៅថ្ងៃនេះថាមានអាការៈឈឺចង្កេះមិនអាចអង្គុយយូរបាននិងផ្ដល់អនុសាសន៍ថាសូមឲ្យអង្គជំរះអនុញ្ញាតឲ្យលោកនួនជាចូលរួមតាមដានកិច្ចដំណើរការសមណការពីបន្ទប់មួយស្ថិតក្រោមសាលសមការនេះផ្អែកលើមូលដ្ឋាននេះនឹងយោងតាមបទបញ្ញត្តិនៃវិធាន815នៃវិធានផ្ទៃក្នុងអវតកអង្គជំរះអនុញ្ញាតឲ្យជនជាប់ចោតនួនជាចូលរួមតាមដានកិច្ចដំណើរការសមការពីចម្ងាយពីបន្ទប់ឃុំខ្លួនមួយស្ថិតក្រោមសាលសមការនេះតាមរយៈឧបករណ៍សោទស្សន៍សម្រាប់រយៈពេលសមការពេញមួយថ្ងៃនេះប្រកបឲ្យបុគ្គលិកផ្នែកសោទស្សន៍ភ្ជាប់ប្រព័ន្ធសោទស្សន៍សម្រាប់ជនជាប់ចោតនួនជាអាចចូលរួមនឹងតាមដានកិច្ចដំណើរការសមការពីចម្ងាយនៅក្នុងឡុងពេលកិច្ចដំណើរការសមការសម្រាប់ថ្ងៃនេះហើយមុននឹងផ្ដល់វិការជូនទៅមេធាវីការពិក្ដីនួនជាអង្គជំរះសូមអសាយុថ្មីម្ដងទៀតលោកវឿនវុធីអង្គជំរះអរគុណចំពោះលោកដែលបានអញ្ជើញមកហើយនឹងបានផ្ដល់សេចក្ដីកម្មផ្ដើមកាលពីម្សិលមិញឃើញថាល្អច្បាស់លាស់ហើយប៉ុន្តែដោយសារបញ្ហាពាក្យបច្ចេកទេសច្រើនដែលប្រធានបទនេះមានលក្ខណៈជំនាញពិសេសព្រោះអ្នកបកប្រែមានលក្ខណៈផ្លែកហើយវាលំបាកក្នុងការជ្រើសរើសពាក្យបច្ចេកទេសក្នុងការបកប្រែភាសាទាំងភាសាអង់គ្លេសនិងភាសាបារាំងដូច្នេះគឺសូមឲ្យលោកវឿនវុធីនិយាយឲ្យបានយឺតដើម្បីឲ្យអាកបកប្រែតន់ហើយមានខ្លឹមសារនឹងបានត្រឹមត្រូវហើយនឹងទី2ក្នុងការនៃអានទូរលេខសូមឲ្យអានយឺតហើយនឹងទុកចន្លោះរវាងទូរលេខ1ទៅទូរលេខ1បាទហើយសូមអរគុណលោកវឿនវុធីហើយជាការផ្លែកដែរដែលអ្វីដែលវាខុសទម្លាប់ប៉ុន្តែទោះបីយ៉ាងណាគឺយើងខិតខំប្រឹងប្រែងធ្វើដល់ណាឲ្យលទ្ធផលនៃកិច្ចវិភាសាដេញដោលនោះបានលទ្ធផលល្អនិងមានប្រសិទ្ធភាពបាទជាបន្តអមាសផ្ដល់លោកការជូនទៅសហមិត្តវិការពិក្ដីលោកនួនជាដើម្បីមានឱកាសសួរដេញដោលចំពោះអ្នកជំនាញអសូនជឿយកមើលលោកសាភិញារោគអន្តរជាតិthank you Mr. President just one short preliminary matter as the chamber is aware you obtained from the expert a new study related to Krang to Chan last week that was made available to the parties a translation was provided to us yesterdayក៏បានផ្ដល់មកខាងយើងខ្ញុំកាលពីម្សិលមិញហើយពាក់ព័ន្ធទៅនឹងឯកសារនេះ I think a formal request is necessary to admit that so that the witness can be examined on it and I'm not sure whether the documents have already been admitted or not that seemed to be the intention
But in any event, I wanted to make sure that there was a record that we are requesting the admission of the new Krang Tachan study as a document, a piece of evidence that has just been completed. It obviously meets the criteria for 87-4, but we would seek a ruling before the parties begin their examination. Pas d'observation, Monsieur le Président. Il y a un crime en mien maté, je parle avec elle, obtien. Just before you say something, I note that with the other study, if I remember correctly, we admitted excerpts, not the whole study. Is the request now to admit the whole study, or is there some specification? I think one of the reasons we proceeded that way before is that we had hard copies, 30 volumes that had not been electronically scanned. I think that was part of the logistical reason behind that. It certainly, I think, would be sufficient to admit the same material. But in this case, we have an electronic copy. My counsel is telling me to slow down. We already have an electronic copy, so in order to separate it, logistically, I think that would be more work. We have no intention of translating anything beyond the same materials that were translated in relation to the Chang X study, but I think, logistically, I don't see any reason to split apart the document. Oui, dans ce cas, Monsieur le procureur, ce ne serait pas suffisant simplement de demander à ce que les parties qui ont été traduites soient déclarées recevables plutôt que l'ensemble du document. Est-ce que vous nous dites que vous n'allez pas demander la traduction du reste, peut-être simplement se limiter ce qui a été traduit, c'est-à-dire, je crois, l'introduction d'un certain nombre de pages, mais pas l'ensemble du document. Judge Laverne, I have no objection if that's what we do. That would involve separating, though, a file that exists electronically in one a file right now. I have no objection if the court wishes to do that. But this is not the first instance in which we have a voluminous document, and the translations are limited to the most pertinent parts that are necessary for the parties to understand. So I think that's a matter for the court's discretion. I don't have any objection either way. J'aurais peut-être besoin d'une précision parce que je ne suis pas entièrement sûr de savoir exactement ce qui a été traduit. Je crois que ce qui est certain, c'est que l'introduction a été traduite. Okay, thank you, Judge. I'll give you my understanding of what has been translated, and that is based on my reading of the documents, because the translation we were provided yesterday doesn't have specific indications of the corresponding Khmer pages. I suspect that the final version posted will have that. But there are three separate documents that were notified and made available on the shared materials drive by the chamber. There is a one-page analysis list that is Khmer 0135-9088. That appears to have been translated.
There is another one-page document called a list of preserved remains, which is Khmer 01361063. That appears to have been translated. And then there is the large study, which is Khmer 01359089 through 01361062. And from that large study, it appears that the introduction or the summary was translated, and the translation stopped when it got to the individual pages. The same way as the Cheng Ek study, there is an individual page for each skull that was examined. And translators did one example of the individual pages, but then did not translate all the remaining pages. So that is my understanding of what has been translated. Voilà. Est-ce que les parties confirment leur compréhension de ce qui a été traduit? Yes, thank you, Mr. President. Good morning. Clearly the request to have admitted into evidence documents related to the study for Khmer Chan is a valid request. As a matter of fact, I will be asking questions based on these documents to the expert. However, it's a bit unclear to me exactly how many separate documents we have. What we do have is so far a 17-page translation. So far, I think, I think it's also an informal translation of various documents. There is a translation of the introduction. There is an overview of something what is called bones in the criminal center Krang Ta Chan. I'm not sure whether that is a separate document. It appears not to be so. Then there's also a document called an analytical list. How to It appears to have the exact same format as the descriptions used in the Cheng Ek study. We found in the library a physical copy this morning is one book relating to Krang Ta Chan. There are a few parts in it which I might be referring to as well when questioning the experts. But in general, I think it would make sense to follow the same methodology in describing the various documents as Gemma has done before. In respect of the Cheng Ek documents. But having said that, yes, we agree that all documents should be admitted. May I just clarify, all the documents you mentioned, with the possible exception of the last one,
tăng on này lực lên tại cái sao trong pro thì the Krangter Chang study what he wants to be the evidence is that correct would that be correct sao chưa được Krangter Chang được cái mệnh thế we're talking the same about the same thing but from the translation is a bit difficult to establish if it's one separate document tam giác ca bọc prae nó cứ bị bạn nó cũng nó the last document bạn nó cũng very last one yeah that's cái sao trong pro giăng mạch đấy mê tư vị Well, as a matter of fact, I forgot to mention also the table showing all preserved bones, page 16, in relation to the various documents admitted into evidence. So, again, it would make sense to follow that same procedure. But, of course, that's up to the chamber to decide. But we agree with the request. Thank you, Mr. President. Des pages qui ont été traduites, vous pouvez nous donner les références des pages que vous souhaitez utiliser et qui n'ont pas été traduites. Ou est-ce que vous souhaitez le faire plus tard? It might be practical to do that later. We looked for this book yesterday. The library was closed, so we found it this morning. There is, for instance, reference being made to the DC CAM mapping project document, which is on the case file. Is it admitted or not? I'm confused now, the last one, this book. I believe it is on the shared materials drive, the scanned version. This is the book of the Krangter-Chang. Seems there's only one. That's something additional to the Krangter-Chang study. So it needs to be admitted separately. Merci, Monsieur le Président. Bonjour, bonjour à tous. Je constate simplement que les difficultés que nous avons aujourd'hui résultent de la précipitation dans laquelle nous avons dû examiner ce document. En tout état de cause, du côté de la défense de Kyosampan, nous souhaitons que soient admis simplement les parties de cette étude de Krangter-Chang qui ont été traduites. Ça limitera les difficultés et on saura exactement à quoi on fait référence. Évidemment, nous avons la version définitive de cette copie de choisie de traduction.
Oui, merci, Monsieur le Président. Donc, à ce stade des débats, la Chambre décide de déclarer recevable les pages de l'étude concernant Khmer qui correspondent aux pages qui ont été traduites et qui sont donc disponibles aux parties, à savoir l'introduction de l'étude, deux tableaux, ainsi qu'un exemplaire d'une étude d'un crâne. Si la défense, si les équipes de défense souhaitent demander, souhaitent utiliser d'autres documents de cette étude, la demande pourrait être en fait en cours d'audience. Voilà, j'espère que ça va être assez clair. Yes, thank you, Mr. President. Good morning, Mr. Expert. I'm the international co-lawyer for Nguyen Chi, and I would like to ask you some questions this morning. Just to give you a heads up, I have two main subjects. My first subject is about numbers, total numbers of human remains that were preserved. And my second subject is the determination of the trauma on the various crania, skulls or bones. Yesterday you confirmed, and we can read it also in various junk act documents, that in total 6,426 human remains were preserved. In documents, we can see that you and your team have described 6,426 cranium. Now my first question is the following. Before you started your study, you had estimated to find around 7,500 remains, which is the number of 6,426 is therefore less than you initially in 2013 projected. Can you explain to the chamber why you think ពន្យល់ជូនដល់ក្រុមជំរះបានទេថាហេតុអ្វីបានទួលលេខនេះទួលលេខប៉ុន្មានមុននឹងចាប់ផ្ដើមនេះវាខុសគ្នាអញ្ចឹងបាទសូមអរគុណលោកមេធាវីខ្ញុំសូមស្រាយបំភ្លឺនៅចំនួនដែលទួលលេខដែលខុសគ្នានឹងទួលលេខដែលយើងបានបញ្ចប់ការធ្វើកសោតវិច័យខ្ញុំសូមរំលឹក ពីខាងដើមបន្តិចមុននឹងឈានចូលដល់សំណួររបស់លោកខ្ញុំសូមជម្រាបដែរថាកាលពីដើមមុនពេលដែលយើងចាប់ផ្ដើមធ្វើការស្រាវជ្រាវយើងបានសិក្សាបរិបទជុំវិញនៃមជ្ឈមណ្ឌលឧក្រិដ្ឋកម្មហ្នឹងដូច្នេះយើងបានទូលេខដំបូងដែលនៅពេលដែលគេដាក់បញ្ចាំងដែលដាក់នៅតំបន់នៅរោងឈើយើងក្រោយឆ្នាំ1983 យើងឃើញថាទូលេខទាំងអស់នេះមានរហូតដល់
ក្រោយ មក ទៀត ក្រោយ ពេល យើង បាន ធ្វើ កសោល វិច័យ អតិធិធ ទាំង អស់ តាំង ពី បិទ ផ្គុំ ទៅ យើង មាន ផ្នែក ខ្លះ ដូច ជា នៅ ទី នេះ យើង ឃើញ sorry for interrupting you. Let's clarify that from the very beginning. សំទោស ដែល ខ្ញុំ ត្រូវ កាត់ លោក ប៉ុន្តែ ខ្ញុំ ចង់ ឲ្យ លោក បញ្ជាក់ ជា ប្រសិន បើ លោក or put on record what you are using. Otherwise, it doesn't help. So for the record, the expert, while testifying, show the photo which identifies as, and if you cannot, please tell me what the photo showed. Right, now, if you tell me the reference of the photo. ខ្ញុំ ចង់ និយាយ ថា សូម លោក ប្រាប់ នៅ ឯក សារ យោង ឬ ក៏ លេខ យោង ឯក សារ ឬ ក៏ រូប ថត ឬ ក៏ រូប ភាព ដែល លោក បាន ប្រើ ប្រាស់ ឬ ក៏ Merci, Monsieur le Président. J'en profite simplement pour demander à l'expert de vraiment ralentir le débit parce que ça va être très compliqué pour la traduction. Ayant ce même problème, je sais que c'est compliqué, mais vraiment, si vous pouviez ralentir, ce serait bien pour toutes les parties. So please identify the photo for the record. សូម លោក បញ្ជាក់ អត្តសញ្ញាណ រូប ថត ដើម្បី ជា កំណត់ត្រា បតិចរិត សូម អរគុណ បាទ សូម អរគុណ ហើយ សូម ទោស ផង ដែរ ដែល សារ ខ្ញុំ និយាយ លឿន ពេក ហើយ ខ្ញុំ សូម បន្ត ទៅ ទៀត ទូ លេខ ដែល ខុស គ្នា នេះ ប្រហែល ជា នៅ ក្នុង ពេល ដែល គេ លើក យក ជន អតិធិធ ជន រង គ្រោះ យក ទៅ តម្កល់ នៅ ស្ដូប ដែល ធ្វើ អំពី ថ្ម នោះ គេ រាប់ ទាំង បំណែក ផ្សេង ផ្សេង ដែល ជួនកា អតិធិ លលា អតិធិធ ជួន រង គ្រោះ 1 បែក ខ្ញាច់ ជា 3 ជា 4 បំណែក តោះ សម្រាប់ អ្នក បច្ចេកទេស ដូច ខាង ខ្ញុំ នេះ មិន អាច រាប់ ដូច ក្នុង បាន ទេ ត្រូវ រក បំណែក នីមួយ នីមួយ ទាំង នោះ យក មក ផ្គុំ ឲ្យ វា ចេញ ជា លក្ខណៈ ជា បាន ជា លលា ក្បាល ពី 70 ទៅ 80% ទើប អាច រាប់ ថា អតិធិធ 1 ហើយ ខ្ញុំ សូម បញ្ជាក់ លោក មេធាវី ដែរ ថា ការ ដែល យើង យក អតិធិធ មក ផ្គុំ នេះ យើង មាន ការ ចំណាយ ពេល ច្រើន មាន ការ ប្រៀប ធៀប ច្រើន ក្នុង នោះ ឧទាហរណ៍ ថា ឯកសារ ទាំង នេះ ប្រហែល ជា ខ្ញុំ បាន copy ជូន នៅ ក្នុង សារ អេឡិចត្រូនិក ដូច ជា ក្នុង នេះ យើង ឃើញ ថា មួយ ដុំ ធំ នេះ បើ កាល ណា យើង បំបែក យើង ផ្គុំ មក យើង បាន តែ 4-10 អតិធិធ តែ ប៉ុណ្ណឹង នៃ ជន រង គ្រោះ អញ្ចឹង យើង ធ្វើ ការ ផ្គុំ ដូច្នេះ ហើយ ដែល បណ្ដាល ឲ្យ មាន ទូ លេខ ខុស គ្នា នឹង Sorry, this doesn't work. If you refer to the photo, អ្វី ដែល លោក ធ្វើ នឹង នៅ តែ ហាក់ ដូច ជា មាន បញ្ហា ព្រោះ ឧទាហរណ៍ ប៉ះសិន បើ លោក លើក រូប ថត បង្ហាញ នឹង សូម លោក បញ្ជាក់ ថា តើ វា នៅ ទំព័រ លេខ ប៉ុន្មាន ឬ ក៏ ឯកសារ លេខ ប៉ុន្មាន ព្រោះ ប៉ះសិន បើ មិន ដូច នេះ ទេ គឺ ថា យើង អត់ ដឹង ថា តើ លោក យោង ទៅ លើ រូប ថត ឯកសារ ឬ ក៏ រូប ភាព អ្វី នោះ ទេ មេធាវី ក៏ ពាក្យ ក្តី No, maybe he's referring to other photos. Let me not intervene here. Peut-être, puisqu'il y a eu des communications avec des référencements sur le SMD, je réitère la requête que j'ai formulée hier, à savoir que peut-être qu'il serait bon de donner à l'expert les éléments que nous avons au dossier avec les EAN, de façon qu'il puisse se référer à des documents que toutes les parties ont. សិស្សខ្ញុំចាត់ការយើងបានឲ្យចាត់ការរួចហើយក៏ពីតាំងពីម្សិលមិញហើយមិនដឹងយ៉ាងម៉េចបានស្មានទេអត់ទាន់បានចាត់ការដល់ឯកសារដែលមានលេខ EN និងលេខសម្គាល់នៅក្នុងសំណុំរឿងរបស់អបតកនេះជូនទៅគាត់ចាត់ការជាបន្តទៅ Yes, I think I was able to follow the gist.
of your answer. One follow-up question. Your estimation of 7,500 was, if I understand, based upon the number of 8,985, which was apparently the result of the excavation Vietnamese authorities between 1981 and 1983. Is that correct? Yes, I am correct. Yes, I am correct. Yes, I am correct. ការនោះមិនមែនអាញាធោឬមួយសមត្ថកិច្ចណាមួយទៅគោះទេពេលនោះគឺមានជនអគតិមួយចំនួនគាត់ទៅគោះអតិធិជនរងគ្រោះនឹងដើម្បីស្វែងរកលៀបសក្ការៈដល់តិចតួចដូចជាមានកំតិចមាសនឹងខោអាវថ្មីថ្មីដែលកប់នៅក្នុងរណ្ដៅសាកសពនឹងគាត់យកទៅប្រើប្រាស់បន្តបាទត្រឹមត្រូវដោយលោកមានប្រសាសន៍អញ្ចឹងគឺ ការដែលខ្ញុំយកតួលេខនេះគឺយកទៅធៀបទៅនឹងអ្វីដែលមានកាលពីមុនបាទអរគុណ Sources say គឺប្រភពបានយល់ថាមាន 8985 នៃអត្តធាតនឹងត្រូវបានគេរកឃើញ based on this number ហើយផ្អែកទៅលើតួលេខនេះ had an estimate គឺលោកបានធ្វើការ finding around 7500 ប្រហែលជាមាន crania or human remains អត្តធាត 7500 end of your study in December 2015, you concluded that you had preserved not 7,500, but rather 6,426 crania. Is that a correct Thank you, Mr. President. I heard something different from the witness, so perhaps he can clarify this answer. I heard him say that he asked for an estimate. When he was asked to do the study, he obtained an estimate of the then number from people at Chang Ek. Not that he came up with that 7,500 number himself, but that's something that he could clarify. That is indeed the case. His subsequent answers, but maybe that was my interpretation, but let me ask you quickly, was the number 7,500 that was given to you in itself based on that original number of 8,985? But some of Kun Tampet, Kyum, Munung Chlai, Nung, some Nur Bahlo, Kyum, some room looked at her, cry pay lay at the theatre, general group, promote him, Mar and Dining, Yota Dana, Lur, Sadop, Chu Mui, Penup, Min and I Tarasa day. Cry be Pumin Ka Tarasa at the theatre clack, Romir, theatre, children diving, high at theatre clack, theatre band, Sapi and that. See. Si bo dương đăng hai đôi chỉ sát cô nơi mà đông nắng cọt lấy hay cọt gì vía si chăng chôn rong rong mà chìm nôn từ mùi phai tiết chăng rong rong mà phai tiết vía rồng miêu thề lệ châu rồng đài cày pi tu lệ bẩm bay puan pram rồi bảy sáu pram nắng bàn thoi mà đo bẩm bờ puan ní mua là hai bàn nơi sau bẩm bờ puan pram rồi đây khi ông bàn lược chun pi môn hái tha nơi pê là cái thứ sát đô nơi chỉ lo chăn năm mà
គេប្រមូលអត្តធាតុនោះឡើងទៅស្ដូបថ្មពេលនោះហើយដែលគេមានរាប់ថា 7,500 នេះគឺជាទូលេខដែលគេប្រាប់ប៉ុន្តែដូចខ្ញុំបានបញ្ជាក់ពីមុនការទូលេខដែលគេប្រាប់នឹងវាអត់ស៊ីនឹងអ្វីដែលនៅសេសសល់គឺគេគាត់រាប់ទាំងផ្នែកតូចតាចនៃលលាក្បាលទាំងអស់រាប់ថា1ដូច្នេះទូលេខដែលយើងផ្គុំរួចបានវានៅសល់6,426នឹងបាទសូមអរគុណI think I understand. ខ្ញុំគិតថាខ្ញុំយល់អ្វីដែលលោកនិយាយប៉ុន្តែឥឡូវនឹងយើងនៅសល់បញ្ហាតទៅទៀត about the sources for the conclusion that you've had excavations between 1981 and 1983 បាទអឺសម្រាប់ចំនួន8,985នេះយើងមានឯកសារនឹងការសិក្សាស្រាវជ្រាវជុំវិញពីបញ្ហានឹងដែរមុនពេលការអភិរក្សនឹងគឺទី1យើងបានទៅសួរនៅមជ្ឈមណ្ឌលគុកទួលស្លែងដើម្បីរកទូលេខប៉ុន្តែទូលេខទាំងអស់នោះត្រូវបានប្រាប់ថាមានការបូកគ្នាទៅតាមផ្លាកនៅដែលដាក់បញ្ឈរនៅមាត់រណ្ដៅដោយសារខ្ញុំរូបថតទាំងអស់នោះខ្ញុំបានទុកនៅក្នុងសារអេឡិចត្រូនិករួចហើយឬមួយនៅក្នុងប្រព័ន្ធ database យើងអាចពីបូកពីស្លាកស្នាមពីចំនួនដែលគេដាក់នៅក្នុងរណ្ដៅនីមួយៗដោយសារខ្ញុំអត់បានចាំទំព័រដោយសារលោកចៅក្រមលោកទៀមទារឿងទំព័រដោយសារវាច្រើនដូចខ្ញុំបានជម្រាបហើយវា32ក្បាល32 version ដូច្នេះទំព័រវាច្រើនណាស់ដូច្នេះខ្ញុំអត់បានចាំទំព័រប៉ុន្តែខ្ញុំមានរូបដែលរូបទាំងនេះពុំបានដាក់ចូលទៅក្នុងនោះទេតែយើងបានរក្សាទុកនៅក្នុងប្រព័ន្ធអេឡិចត្រូនិកហ្នឹងតែយើងមិនបានដាក់ចូលនៅក្នុងសៀវភៅទេសៀវភៅនេះគឺជាបញ្ជីសារពើពន្ធដែលកត់ត្រាតែការវិភាគធ្វើកសលវិច័យនិងស្លាកស្នាមដែលជាប់នៅឆ្អឹងជន់រងគ្រោះតែប៉ុណ្ណោះរឿងផោះតាងផ្សេងផ្សេងមានខាងមជ្ឈមណ្ឌលឯកសារគាត់បានរៀបចំហើយយើងបានទៅស្រាវជ្រាវនៅទីនោះដែរហើយបញ្ហាទី2ដែលយើងវិភាគទៅតាមរូបថតដែលគេផ្ដល់ឲ្យដែលមាននៅក្នុងគុកទួលស្លែងហ្នឹងយើងឃើញថាផ្លាកនីមួយៗគេបានបញ្ជាក់ហើយខ្ញុំបានសិក្សាទៅលើវីដេអូឯកសារដែលបានថតទុកនៅទីនោះដែរយើងពិនិត្យមើលតាំងពីរណ្ដៅតាំងពីចំនួនជនរងគ្រោះយើងមានអ្នកឯកទេសមួយចំនួនសួរខ្ញុំដែរសួរថាតើម៉េចបានចំនួនវាប្រែប្រួលមូលហេតុអីដែលបណ្ដាលឲ្យបាត់បង់មូលហេតុអីបានទូលេខពីមួយដងទៅមួយដងវាចេះតែខិតចុះហេតុនេះហើយទើបបានជំរុញឲ្យយើងមានធ្វើការធ្វើបញ្ជីសារពើពន្ធដោយសារគ្មានអ្នកថៃរសាគ្មានអ្នកគោរពពីមុនចន្លោះឆ្នាំនៅសង្គ្រាមស៊ីវិលនឹងបាទប្រហែលជាចម្លើយខ្ញុំវែងបន្តិចបាទI understand what you're saying ខ្ញុំយល់អំពីអ្វីដែលលោកនិយាយ That doesn't change the fact ប៉ុន្តែ there is no វាមិនបាន underlying source whatsoever បង្ហាញអំពីប្រភពឯកសារឬក៏ប្រភពព័ត៌មានអ្វីដើម្បីគាំទ្រទៅដល់ចំនួន8,985នេះទេក្រៅពីនេះវាមានរបាយការណ៍មួយទៀតI believe scientists from New Zealand របាយការណ៍វិទ្យាសាស្ត្ររបស់ New Zealand Brigano Beaven របស់ Brigano Beaven
Dr. Beaven, I have to say, she wrote a report. Dr. Beaven, the court says, by car, my hakim rang talung dung umpe, the by car, take a bailer 10,643, and it's called the evaluation of the Chung-Ek conservation of victims at Killingfields project. And on page 18, which is English ER 0123358 and Khmer 0123546461. She says, and let me quote her, sorry, there is no explanation about the different number of crania reported at different times. Some of the ideas about the difference in the numbers are that animals may have eaten some of the bones while they were in the wooden stupa. Do you agree with that conclusion that at the end of the day, there's not really any explanation for the different numbers of crania? I'm not sure which part of the question you heard. Did you hear the quote from the report I read out to you? Yes, what I was reading to you, Mr. Expert, is an excerpt from a report of someone I'm sure you are well familiar with, New Zealand scientist, Dr. Beaven. She wrote in her report, on page 18, English ERM 0123458, she said there is no explanation about the different number of crania reported at different times. Some of the ideas about the difference in the numbers are that animals may have eaten some of the bones while they were in the wooden stupa. End of quote. My question was, would you agree with her conclusion that at the end of the day, there is not really any good or proper explanation for the explanation between 8,985 and 6,423 លោកដែលថាចំនួននោះវាផ្លាស់ប្ដូរដោយសារពុំទាន់សូវមានភស្តុតាងច្បាស់លាស់ប៉ុន្តែខ្ញុំសូមរំលឹកលោកមេធាវីដែលថាអ្វីដែលយើងទទួលបានដែលខាងអ្នកជំនាញខាងណាន់ស៊ីព្រីវិនហ្នឹងគាត់បានមកសិក្សាវិដំឡៃលើការអភិរក្សហ្នឹងដែលថាគាត់បានជួបតែខ្ញុំជួបតែមនុស្សដែលបានមកធ្វើការថ្មីៗតែខាងខ្ញុំបានសិក្សាស្រាវជ្រាវទៅលើមនុស្សដែលរស់នៅតាំងពី គាត់ចូលមកដល់នៅសាកសពមិនទាន់រលួយអស់រហូតដល់ពេលគេគោះសាកសពនោះយកម្លើងគឺលោកនាងសាយបច្ចុប្បន្នគាត់នៅរស់នៅឡើយចំនួនដែលផ្លាស់ប្ដូរទូលេខនេះគឺដោយសារតែមានការបាត់បង់ដោយសារសត្វពាហនៈស៊ីនិងការរមៀលធ្លាក់ចុះទៅវិញហើយខ្ញុំបានលើកសម្រាប់លោកមេធាវីដែរថា
ការដែលលើកឡើងស្ដូបឈើនឹងក៏យើងបានពិនិត្យដែរហើយរឿងកតាមួយទៀតជាកតាជាក់ស្ដែងមួយទៀតនៅក្នុងទស្សវត្សឆ្នាំ88ចន្លោះ88 87 83មានក្រុមគ្រូពេទ្យវៀតណាមមួយក្រុមបានចូលមកពិនិត្យសាកសពទាំងនោះពេលនោះគេបានបងលេខលើអតិធិដែរគេឲ្យលេខទៅលើសម្គាល់អតិធិយើងរកឃើញមានអតិធិខ្លះមានទូលេខលើ 7,500 មែនបាទទាំងអស់នេះហើយបានជាយើងគិតថាផុសតាងទាំងនេះយើងបានយកអតិធិទាំងនោះយកមកថតទុកជាស្លាកស្នាមតើគេរាប់របៀបម៉េចដូច្នេះគេមានដូចជា K67 តេវ1អញ្ចឹងទៅអាហ្នឹងគេដាក់ឈ្មោះអ្នករាប់អញ្ចឹងយើងបានថតទុកដែរបើសិនជាលោកមេធាវីចង់ដឹងពីទូលេខនេះសូមលោកចូលទៅសារអេឡិចត្រូនិកបើកមើលអារូបដែលគេវិភាគហ្នឹងគេថតទុកថាមុនពេលគេលុបលេខនោះចោលហើយលៀងនោះឲ្យវាជ្រះដើម្បីមើលស្លាកស្នាមហ្នឹងយើងបានថតទុកដែរបាទសូមអរគុណបាទI understand what you're saying. I'm not saying that you're wrong. ខ្ញុំមិនមែនចង់និយាយថាលោកខុសនោះទេ ប៉ុន្តែ support for what you're saying might even be found ខ្ញុំក៏នៅតែចង់ in E3/10,766 which is an exhaustive list of the preserve remains 17,766ដែលជារបាយការណ៍នៃអត្តធិបនៅសល់ដែរ6,424 and 7,673 left humerus. So that could be an indication that the original estimate might not have been far off if my understanding of anatomy is correct, of course. However, that doesn't change the fact, Mr. Witness, that Nancy B. in her report also mentioned that in 1988, Vietnamese forensic workers came to Chiang Ek to clean the bones from the old wooden stupa before they put the bones into the new memorial stupa. And again, I'm referring to the report, same page, 18. And this is what intrigues me ហើយដោយសារបញ្ហានេះហើយទើបឲ្យខ្ញុំចាប់អារម្មណ៍ព្រោះគាត់និយាយថា the Viet forensic identification numbers វៀតណាមបាន many of the skulls បានចុះលេខនៅលើអត្តធាតុនៅលើលលាក្បាលជាច្រើនឧទាហរណ៍ដូចជាការដាក់លេខសម្រាប់អត្តសញ្ញាណ IK 4110 IK 443 and IK 2283 are not referenced to any catalog that has been found. But what's interesting is that those Vietnamese forensic workers only went up to the number of 4,576. ដាក់លេខដល់ខ្ពស់បំផុតធំតែ 4,576 តែលោកអាចបញ្ជាក់បានទេថាតើការកំណត់ឬក៏ការដាក់អត្តសញ្ញាណរបស់អ្នកវិភាគវៀតណាមហ្នឹងហេតុអ្វីបានជាលេខខ្ពស់បំផុតដាក់ត្រឹមតែ4,576បែបនេះបាទដោយខ្ញុំលើកមុនមានលេខកូដចំណាំរបស់ខាងគ្រូពេទ្យវៀតណាមនឹងច្រើនជាងលោកដុកទ័រលោកស្រីដុកទ័រណាន់ស៊ីព្រីវិននឹងដោយសារលោកស្រីណាន់ស៊ីព្រីវិនគាត់មករយៈពេលតែ1ខែគាត់មិនអាចមើលអស់ទេដូច្នេះរឿងដែលមួយដែលសំណួរលោកសួរថា
tu lêch đai lok srei Nancy kwat leuk lang tha min lêch khpuoh bomphot trem 4000 chieng nung khnyom ban saksa srai chriew dai doy sa khnyom ban teak tong te khang kru pet Vietnam tha mul het ai ban cham bong lêch hai bo bong lêch pe nu mul het ai mon lieng ai os rư muoy mul het ai ban chi phok ba san chi lieng hai mịch ban min phok jeung ban saksa ampi video dai kot ban sol tuk cất thơ giang mạch ban chế tờ liên chuẩn rung cửa hãy dương ban sức xa khơi thà ca bong lê cho bỏ quạt quạt khía quạt cất miên bay buồn nhé màu mà khía cất bay buồn nhé cất màu rộp cho ấn bùng mên mò thơ ca vì phị tì cất màu rộp cho ấn ta chùm nuôn nó bất bỏ quạt đôi chị ai cả xa môn môn đại tha xâm lạp nơi tu xa lãnh tràn rửa ọt ní chìa cô bùm nông quạt quạt mua là hai đại cốt là lẹ đầy chánh rồi môi cốt liêng nâng đòi xa ạ tử thiết tiếng nút nơi thùng khẩn cốt bóng bán liêng ạ tử thiết đóng bấy áp hề rẹ cũng ai bục phòi tì nế để nơi khăn nông lửa liêng các báo phía sơ tên bằng ngó cứ nơi miên phọc nơi khăn nông nâng đối chân hơi tớ ca cho lê rồi bỏ cốt tam khăn nhóm xoay nhu tam ai kia xa đại bàn bàn sọt tốc đôi chì video hay nâng ai kia xa rồi bỏ mình tí khô xa nà ca và bà thua khát cả đá lúc bàn cho tha quát mọc thơ rồi dịa bê lấy đôi chân ca đại kết lợi rốt bê na đại miên thông khán kết vô từ liền kết đạ kết rõ tram tức khăn ông piếng xa máy nó đời xa đà bọn nó ọt tức hay kết lợi ọt khán kết vô mà hát hay kết rộp hay kết cho lệ hay bà hai chìa bánh hà ọt nâng hay nơi bê đại kết vô tới trăm nưng cứ khai cho lắm khnì để chỉ này tôi cất cho lên nấy chỉ cả khi ông chún chỉ bỏ miết ở vay để dưỡng sắc xám pí group Việt Nam nưng bà quân hay ông bè bị chạy lăng vĩnh mình dưỡng màn gặp ở làm chỉ print ở cả sao làm đẹp lại chấm điền nó cứ mình ai cho bật tờ bàn thế đây sa thì mỗi miền chấm buồn chờ ấn hay vấn hà thì pí đã nhầm đi để lược là để rút thọt một chấm nuôi đi, cứ còn nhiều vị bộ phục tráng để mình miền để khấn nóng ai cả xá để bàn đòi chun một tí thì còn mình để khấn nóng tập hợp xây nhất để miền chấm nuôi tráng để cho nên ông chấm ra xong rồi phía kia phía phốn prapra nở phải chạy cái tên nông vị thị xã để dựng mà prapra khổ lồng bọc hơi và thân thì miền cà phía phốn dùng từ nâng ai cả xá tổng bò na mũi rồi cả rụp thọt na mũi cứ xong mọi phía kỳ phía phốn để print rồi cả xong ôi mọc ông chấm đẹp bằng hai ngày lờ cái rong tụ tụ hay nâng print ai cả ra phía phốn nó chung từ nẹ chấm đề như phía nứt là mấy ai chơi to bàn hay chấm này ai phía phốn như mấy nâng cả pra rụp thọt cả lòng bà ní đòi cả phía nứt bị phía xa tới khuyên tha còn dọc bị bộ phục xìm xế đây là mình miền miền được nông là phơ nông ai cả xa trái chí đếc bánh tế mình miền được nông đại dạy lệnh nông sản nông rường này tì bánh hà cả đọc trái miền phí thì mỗi này dùm niên bản thân ai chỉ bán mình mạch bà nơi phó tàng nó đầm bây bằng lực bằng hành tí thì phí dường dù thà đầm bây ai sạc khai cam rồi bởi lũng miền tổng ngôn cho bà lọ miền mù lật than miền sống an cho bà lọ nụ cứ lúc ai bằng hành bán bản thân chỉ cảm chạm bây chạm bánh nó cứ ông dùm đẹp xong ở lúc đó nơi rụt thọt nó mà ông dùm đẹp đòi cởi vì bằng hai như rút hay ông dùm đẹp nâng đạ lê đưa đạ xo chia chấm nắm đâm mấy chốp cho mùi nâng cầm nọt hết xạm nạ ca ni mà ní kì chia cát đọt rai đâm mấy ơi bật tớ bàn lọ bà thông chênh bà xong bắt đầu bình ca chun từ lúc mình thủy bài chờ cổ bê bà tỏ tiến I believe, Mr. Expert, you were referring to Vietnamese documents that are not only on the case file, but seems that nobody knows where they are. But to finish the subject, this report from this New Zealand scientist refers to her conversation with you about the unclarity. And she writes, this catalog with the numbers may not exist, or it may be that the catalog is among lost documents from the time. She says there's no way to understand what the identification numbers refer to.
according to Mr. Vuthy's experience, when each of Ukraine let me summarize it. She's saying that her information that they only went up to 4,576 is based on what you told her. And she writes that the confusion about the number of crania was also cited in papers by foreign researchers like Hughes, Hinton, and another one. So she is saying that she talked to you and that it is unclear why it stops at 4,500 something, where the catalog is, how the Vietnamese did it in 88, etc. Is that correct? But Penukot Mao Yapel Kalakai, young man Pitsak near Pandai Samukla, got Su Makanat Yangtu, a young man bang, good hacker conclude, guts a rob, Vadim lies a rob that in Jung. Young Kurt Sutam Mur paid a leaning, mean late, some coal, poor upper man, got Mao Makai Yangtu, jump a young ling, now Tainung, be mean late poor, boon poor and ching đối với này là vậy để quạt xù dương nâng cất mình bán bao đau cho bám dục tổng ọt thì cứ vô một phần này nà tại phần nọ nơi bê để cất mà khơi phim nâng tam phết ạc thịt để rơ mò bì đô cổ rụp nhìn khăn nâng dương rơ mò mùi thân nạng đòn bố dương tí nút miên ca trên chỗ bình nít từ cổ rụp bố chia cất đôi từ tốt sản á bọc nhu tế cho chẳng dương mình ách lược mò tổng ọt bàn thì đối với mà chuẩn nó miền bay buồn rồi, ắt thiết chuẩn ca miền vùng bờ rồi. Đối với nếp để qua từ bình nết nơi nông khai đập pi được trong khai đập muối nứng, từ trăm ngày nào muối gật xu tới gì thả nứng về lấy miền bình đẳng nhóm vô lớp ở vậy để khi mà phải xả mọi quạt. Nhóm xong thay một tích thiết đại xa lục lục trái cấm lục. Ban miền bắc sa tha bờ sen chỉ chẳng lược phò tang bằng hán đi cua tầm miền nơi không sập hơi say mùi tại ai cả sa tiếng ní dương thua cả nơi trường ái kim miền rụp thọt mũi đại bình chẹp pi chùm nuôn rụp thọt ní miền chùm nuôn rận đáy mà rồi mà phơi bầm bún miền lê chuồn rồng cua nó bầm bay bón bầm bún rồi bẹt sập rầm bà nè chia chia chấm nún đại rụt thọt nè nhưng chấm lòng chén pi rụt thọt chả buộc hàng mà chẹt mình đồ chương ái kia mình ao rụt thọt đá một dương tì đối với rụt thọt chỉ cho ăn bàn rễ xa túc nơi tì nu tăng chấm nún lúng tăng chấm nún chuẩn rồi cứ nó đã bị kỷ lực đã tới không sẽ đốt chở bạn in which case I suggest to put on the record that this photo will be annexed, the copy of this photo will be annexed to the record as annex or exhibit A. And please, one of the greffiers takes a photo, puts an A on the back, and we attach it to the record. My last question about numbers in relation to Chang Ek. Not only did you preserve 6,426 you also indicated that a total number of 63,000 112 other skeletal elements were preserved. Let me repeat that number, 63,112. Now, as I said before, I'm a simple lawyer and certainly not anyone who has any knowledge of anatomy, but if it's correct what I'm saying, please correct me if I'm wrong. The human body has 206
bones altogether. Theoretically, a number of skeletal bones that should have been found, 1,323,344 bones. Now, if you take... Yes, 6,426 times 1,323,344. If my calculation is correct, could you explain why such a small percentage Thank you for that explanation, Mr. Expert. Now, the underlying assumption of all your work, which you started in 2013, is that the crania and the bones that you found were in fact from graves. Correct? Just say yes or no. លោកគ្រាន់តែឆ្លើយថាបាទឬក៏អត់ទេបានហើយតើឆ្អឹងទាំងអស់ដែលរកឃើញនឹងពិតជាយកចេញពីរណ្ដៅសាកសពរួមនៅជើងឯងឬបាទឆ្អឹងទាំងអស់ក្រោយពីធ្វើកសលចៃពិតជាយក
chênh pi rần đai cọp rùm đai mình tì tăng xe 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 nơi nông mà chạy mình đưa lũ krat cắm chương ảnh bạn. But that's not correct, is it? Because you took the crania from the stupa. You didn't take the crania or the bones from the actual graves. They were already in the stupa. Correct? Chẳng lấy tam bất lục mình mệt do tranh pi đồn áo thì cái lục do tranh một pi còn lại cái đã đầm cò tục nắng rứa coi rằng là lục do tranh pi stop đầm cò nắng rứa như vậy. Bạt cá bớt khi ông do tranh pi stop bàn tay mà sao mấy khi ông ăn chấm riệp ăn chấm nôm chấm riệp hay thả cho ăn từng nút miên đất từ đói phu chỉ vì sẽ cho ăn cái pi lửa liệt các bạn để trong group Việt Nam liên liên để thông khẩn nắng nơi miên phu nơi miền phụ đại sầm cua nơi đầm bón đại khi nhóm ban và dương ban vô sầm nạ học nâng vô từ thiệp khi nhiều khi nhóm ban lực chấm riệp lúc mấy từ vì sao mình hơi ní khi nhóm mình ban từ vô to trên pi rồi đại mền bàn tay dương ban vì phi rô sạ sanam dương khai đấy khai miền núi vô từ bờ lõm vì miền tây buộc khi nhóm cờ trường rồng cờ mùi đây chứ bờ sân chỉ lướt cho ăn mà nước xây như tại cái cột bôi chia chỉ riêng là thay ai thuộc là thay vợ xăm sọc nâng hai đầy khang cọng càng nghe thơ cơ sở cháy prong và giặt một phật hay rơ đầy cho ăn đầy dương vô bị sát hộp dương tay tay bị nít bờ sân chỉ lô bị nít mơ nơi không đã tạp bè bò dưỡng bò bò lịch tổ nịch bò dưỡng dương miên thoát môn bê liên cao bê liên khi nhóm ăn lực chạm đoàn hãy bạc ở cùng. But let me give you an example. It's a hypothetical example. It's true. But let's presume the following. If Vietnamese communist troops were involved in executions before 1975, and they buried all the bodies from these Lon Nol soldiers in one particular mass grave site. Then, in 1980 or 81, they excavated some skeletal remains and subsequently added them to the skulls and remains that they found in Chang Ek. Now, is that something that your study could preclude? The question is objectionable. Council can put hypotheticals to the expert witness, but they have to have some basis in reality. There's absolutely no basis to put this expert witness that Vietnamese people killed Lon Nol soldiers before 1975 and then killed Chang Ek. That's absurd. He can put hypotheticals to the answer to the basis. I didn't say that executions took place. I said it was an example. Not in Chang Ek, but somewhere else. Before 1975. My only question is, Some new robot, exclude the possibility, and if yes, how? ជាភ្នោកប់សាប់ចិនសមាគមចិនពីអតីតយើងប្រយ័ត្នតាំងពីរឿងនឹងឡើងហើយរឿងដែលលោកលើកឡើងថាបើសិន
បើសិនជាមានការសម្លាប់មនុស្សខាងក្រៅយកមកដាក់ប្រឡំតើលោកបើសិនជាលោកសួរអញ្ចឹងប្រហែលជាស្រួលឆ្លើយជាងតើលោកដឹងដល់វិធីណាធម្មតាអ្វីដែលយើងវិភាគគឺយើងពឹងផ្អែកទៅលើរូបមន្តមិនមែនចេតថាបានទេឧទាហរណ៍គ្រាន់តែសាកសពមួយដែលខ្ញុំលើកម្សិលមិញដែលអត់មានស្លាកស្នាមធ្វើទរណកម្មឬធ្វើសម្លាប់នោះពួកយើងវិភាគហើយវិភាគទៀតអញ្ជើញអ្នកជំនាញមកខាងក្រៅទៀតតើមូលហេតុអីបានជាសពហ្នឹងវាអត់មានស្លាកស្នាមហើយខ្ញុំសូមជម្រាបលោកមេធាវីដែរថាសពជនរងគ្រោះដែលសម្លាប់នៅខ្មែរក្រហមនៅសម័យខ្មែរក្រហមទាំងអស់សុទ្ធតែមានស្លាកស្នាមរបួសនោះចែកចេញជា2គឺស្លាកស្នាមសម្លាប់និងស្លាកស្នាមធ្វើទរណកម្មជាពិសេសនៅជើងឯកជនរងគ្រោះភាគច្រើនត្រូវវាយពីក្រោយខ្មែរយើងហៅវាយកញ្ចឹងកវាយកញ្ចឹងកហើយគាត់មិនខ្លាចអត់ស្លាប់គាត់វាយបន្ថែមរឿងចំណុចផ្សេងៗទៀតមូលហេតុអីបានជាយើងទៅរកឃើញដល់អាកព្រោះសាច់ឆ្អឹងកងកឬឆ្អឹងលលាក្បាលវានៅនេះសាច់នៅនេះដោយសារពួកគាត់ហ្នឹងសម្លាប់ហើយយកទៅអាកថែមទៀតយើងអត់ជឿទេមុនដំបូងព្រោះវាអត់ជឿថាមនុស្សអាកដូចចេះយើងហៅហឹមហ៊ុយក៏ទៅសួរតើសម័យហ្នឹងមែនអត់ពេលនោះលោកហឹមហ៊ុយបានបញ្ជាក់ថាពេលគេសម្លាប់ហើយគេខ្លាចនៅរស់គេអាកហើយគេដោះសម្លៀកបំពាក់បាទទាំងអស់នេះគឺផោះតាំងមិនអាចប្រកែកបានថាសាកសពផ្សេងយកមកប្រឡំបានទេហើយលោកចៅក្រមលោកមេធាវីអាចសួរខ្ញុំណាជប់បើសិនគេអាកដូចគ្នាជាគេវាយដូចគ្នាយកមកប្រឡំហ្មិចបាទក្នុងអតិធិធចំណោមទាំងអស់នោះមានស្លាកស្នាមដូចជាស្លាកស្នាមគោះគឺយើងដឹងដែរដែលគេកាប់ត្រូវអីនេះយើងដឹងថាអាហ្នឹងស្លាកស្នាមថ្មីបាទសូមអរគុណTo follow up issues, if I may, Mr. President. First of all, you haven't answered the question as to how we can verify these chemical results from the Earth. But my question was not only prompted by mere fantasy, as the prosecution seems to indicate. It's also prompted by something I read in one of your documents, ECC-1065. In that document, you describe the various forms of violent trauma that was discovered. And under point 8 and point 9, you write that there were 1,686 marks of shooting with bullets and cleaning with rifles. And point 9, 990 marks of piercing with bayonets. Now, you spoke to him, you just mentioned him, he never mentions anything about killing at Chang Ek through gunfire or bayonets, nor does Tan Teng was the person who actually did the killing and testified. So my question remains, how can you scientifically, based on chemistry analysis of the ground that skulls or bones were not added by the Vietnamese or somehow belong, in fact, to the Chinese burial site. Mr. President, I ask the council ask clear questions here. He started this very long question by saying that the witness hadn't answered his prior question.
His prior question wasn't at all asking the witness to explain this testing, the process for testing the mud samples. That's not what he asked at all. He's never even asked the witness that, so he shouldn't be saying you didn't ask that. If he wants to ask the witness to explain how they analyzed the mud samples, that's a very simple question. If he wants an explanation of the number given, that is not just the shootings, but is also references evidence of the use of cleaning rods of rifles, he should ask him for an explanation of that. But he shouldn't throw this all up and then put to him some conspiracy question about the Vietnamese. He should ask clear, simple questions to this witness. In itself, I agree with the prosecution. However, in your wisdom, Mr. President, you've decided to only allot one and a half session to us. So but in the time that I have, I try to be as efficient as possible. It doesn't help necessarily with the results. True, certainly not with these objections. But I have no problem in breaking it down, and maybe we should do that after the break. Thank you.